Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở trong tập trước, tình thế khu ma quan đã rơi vào trạng thái ngàn cân treo sợi tóc. Cũng may sau rất nhiều sự hy sinh, Long Hạo Thần đã hoàn thành nhiệm vụ phát ra tín hiệu cầu cứu. Ngay tại khoảnh khắc anh ấy bước lên thần ấm vương tọa, thanh yêu kỵ ma sau một hồi chống cự đã phải quỳ xuống. Không chỉ vậy, khi ánh sáng thần ấm vương tọa được bộc phát ra, trong nháy mắt toàn bộ chiến sĩ thành khu ma như được hồi phục. Cũng từ đây, cả đội quân sĩ khí tăng mạnh, một lần nữa anh dũng tiến lên đánh chém cao tầng ma tộc đang chiếm lợi thế. Có thể nói, bắt đầu từ thời khắc này, diễn biến của bộ phim đã được đẩy lên cao trào hơn bao giờ hết, bởi vì hiện tại trên đỉnh khu quan chỉ huy, Long Hạo Thần lúc này như biến thành người khác. Mặc dù anh ấy chỉ mượn sức mạnh thần ấm vương tọa của Dương Hạo Hàm, thế nhưng sức mạnh mà hắn bộc phát ra cũng khiến cho ma thần phải kinh hãi. Trong phút chốc xoay chuyển tình thế, thanh yêu kỵ ma hệ nhĩ dường như vẫn chưa thể chấp nhận được sự thật này. Gã bị Long Hạo Thần nắm trong tay như một con kiến hôi, miệng lúc này không ngừng lẩm bẩm đầy kinh hãi thốt lên. Không thể nào, ngươi sao có thể làm được như vậy? Người bất quá mới chỉ là kỵ sĩ cấp 5, cho dù mượn sức mạnh của thần ấm vương tọa, làm sao có thể trở nên mạnh như thế? Vừa nói, hệ nhĩ vừa cố gắng di động thân mình chạy thoát. Hắn tin rằng chỉ cần thoát khỏi khu ma quan là có thể ruồng bỏ được áp chế của thần ấm vương tọa. Ở phía đối diện, không để cho đối phương nhiều lời, Long Hạo Thần nháy mắt đã xuất hiện trước mắt hắn, sau đó cánh tay khẽ động. Linh lực trong một khắc vận chuyển đấm ra một cú vô cùng mạnh mẽ, đánh bay thanh yêu kỵ ma. Đến giờ khắc này, mặc cho vị ma thần đỉnh cấp 8 có làm cách gì đi chăng nữa, gã cũng tuyệt nhiên không thể đánh lại Long Hạo Thần. Do tình thế bắt buộc, hệ nhĩ hiện tại đã quên đi đánh trả, trong đầu gã giờ đây chỉ có một ý niệm duy nhất, chính là chạy trốn khỏi nơi quái quỷ này. Tuy nhiên, khu ma quan không phải là nơi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi dễ dàng như vậy. Long Hạo Thần lần nữa tiến lại gần. Đem theo sự căm phẫn cùng sát khí sắc bén, ma thần thứ 71 chớp mắt ngay lập tức bị hắn chế trụ, đồng thời linh lực nội liễm trong phút chốc lan tràn ra. Điều hắn muốn làm lúc này chính là kết liễu sinh mệnh của đối phương, dùng chính máu của ma thần để cung tế cho những chiến sĩ đã anh dũng hy sinh vì bảo vệ nhân loại. Và không chỉ có mình Long Hạo Thần đem theo ý chí quyết tâm đánh bại kẻ thù, những người khác cũng đang bộc lộ ra hết khả năng liều mình cùng ma tộc. Tư Ma Tiên Như Cũ cùng Vương Nguyên Nguyên phối hợp tác chiến, bất kể đối phương có là ma tộc cấp 6 hay thậm chí hơn nữa, cả hai cũng hoàn toàn bạo phát chống lại. Liệt không pháo trong tay Vương Nguyên Nguyên trong thời gian này đã được rèn luyện một cách thuần thục, chính vì thế hiện tại nàng chẳng ngắm một ai. Về phía Hàn Vũ, nhận ra vị chỉ huy thân thiết cùng bản thân bấy lâu nay chính là cha mình, anh ấy đã liều mạng xông tới bên cạnh. Ngay khi cha mình hạ xuống, Hàn Vũ đã vô cùng đau đớn, thế nhưng sứ mệnh bảo hộ khu ma quan vẫn còn. Chính vì vậy, anh ấy đã tiếp tục thực hiện nốt công việc mà cha hắn đang làm dở. Thân hình hoàn mỹ của Hàn Vũ lập tức phóng lên, nhưng mũi tên cũng liền nương theo động tác của anh ấy mà phóng đến chế trụ rực ngưu cùng ma. Ở trung tâm của trận chiến lúc này, Thánh Nguyệt tưởng chừng như ngã xuống thì kịp thời nhận được sự tăng phúc của thần ấm vương tọa. Chính vì thế, ông đã lần nữa đứng dậy quyết chiến với hỏa diễm sư ma. Trong lúc tất cả đang chiến đấu hết sức quyết liệt, thì ở một nơi khác, một hành động được rơi vào tầm mắt của ma thần Hoàng Phong Tú. Trình kiếm ba tên ma thần vô dụng này, hắn biết có lẽ bản thân cần phải ra tay. Sau khi bóp nát hạt châu trong tay, Phong Thú cũng ngay lập tức đại giá đến khu ma quan. Không lâu sau, một cột sáng xuất hiện ở chính trung tâm trận chiến, khiến tất cả thất kinh. Trong khi Thánh Nguyệt biến sắc mặt, đồng thời phía sau ba cây trụ ma thần đột nhiên phóng ra ánh sáng. Hơn 10 vạn đại quân ma tộc phát ra tiếng gầm tự như đột nhiên bị bóc cổ, tất cả thanh âm biến mất. Lúc động lúc tĩnh thế này hiện ra sự quỷ dị, đại quân ma tộc tuy không gào thét nữa, nhưng ánh mắt chúng nó đều biến thành màu đỏ máu, dường như khi cột sáng đó xuất hiện, bọn chúng tiến nhập trạng thái thị huyết. Trước mặt cột sáng kia, tam vị ma thần đều cung kính quỳ rạp xuống đất, mọi thứ xảy ra quá đột nhiên cũng quá kinh khủng. Long Hạo Thần từng thấy qua cảnh tượng huy hoàng, cũng chính là khi phụ thân và minh chủ liên minh thánh địa Dương Hạo Hàm phóng ra thần ấm vương tọa. Nhưng so sánh với cột sáng trước mặt, hiển nhiên hai người thua xa, rất xa. Cột sáng này hiện ra vô số phủ văn quái dị, quan trọng là phía trên cột sáng là một con rồng to lớn. Không ai nhìn ra được thân thể con rồng này to cỡ nào, uy hiếp kinh khủng, ngay cả không khí đều sụp đổ, khiến bầu trời vặn vẹo. Lúc này trên mặt hiệp giả Thánh Nguyệt đã không còn giọt máu, nghịch thiên ma Long Hoàng, ma thần Hoàng Phong Tú, không ngờ hắn lại tự mình tới đây. Đến đây thì cũng hết tập 68 thần ấm vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.